Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cả nhà mình cách làm bánh su kem. Cách làm này Hana học từ rất nhiều anh chị và các bạn trên khắp mọi miền đất nước. Thành phẩm bánh sau khi làm xong, vỏ mềm, để lâu không bị cứng. Phần nhân thì mềm mịn, vị ngọt vừa phải. Ruột bánh bên trong rất là rỗng. Và đặc biệt, bánh sau khi nướng xong vẫn còn vân rất là đẹp và không bị nứt mặt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình thích thì cùng làm với Hana nha. Để làm bánh su kem, cả nhà mình sẽ chuẩn bị phần nhân trước. Hana sẽ cho vào tô 3 lòng đỏ trứng gà và 70g đường cát. Mình sẽ khuấy cho hỗn hợp đường và trứng thật là hòa quyện với nhau. Và mình sẽ rây thêm 25g bột bắp vào, trộn đều hỗn hợp này, để qua một bên. Hana sẽ cho vào son 400ml sữa tươi loại không đường. Và mình sẽ bắt lên bếp nấu ở lửa vừa, cho tới khi sữa gần sôi thì mình tắt bếp. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều để sữa đóng dưới đáy bị khét. Cả nhà mình sẽ cho phần sữa nóng này vào hỗn hợp hột gà với đường và mình khuấy đều cho thật hòa quyện. Sau đó mình sẽ rây hỗn hợp qua rây cho thật là mịn. Để giúp cho phần kem được mịn, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ hớt bớt bọt ở trên mặt của sữa nha. Mình sẽ bắt phần hỗn hợp sữa này lên bếp, khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sạch lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khuấy liên tục, vì nếu mình không khuấy như vậy thì hỗn hợp bột này sẽ đóng ở dưới đáy son và nó sẽ bị khét. Mình sẽ cho thêm vào 2 muỗng cà phê nước vani và 50g bơ lạc không muối. Cả nhà mình sẽ khuấy phần hỗn hợp này trên bếp thêm 1 phút nữa thì mình tắt bếp, và sau đó mình sẽ cho ra tô, mình để nguội. Để mặt kem không bị khô và đóng màng lại thì cả nhà mình sẽ lấy phút ráp và mình bọc tô nhân này lại. Mình sẽ dùng tay ém cho phần phút ráp này sát với mặt phần nhân và mình để cho thật nguội. Sau đó mình sẽ cho vào tủ lạnh và làm lạnh cho tới khi mình dùng nha. Phần kem xong rồi mình sẽ chuẩn bị phần bột. Cả nhà mình sẽ rây
25g bột bắp và 125g bột mì đa dụng. Mình sẽ rây hỗn hợp bột này khoảng 5 lần, cho hỗn hợp này được trộn đều với nhau. Cách làm này, mình sẽ tạo ra được bột mì số 8 hoặc là bột làm bánh từ bột mì đa dụng nếu mà mình không có sẵn bột mì số 8. Nếu cô bác anh chị và các bạn mình có sẵn bột mì số 8 thì mình không cần phải rây nhiều, mình chỉ rây một lần là được. Để làm phần bột thì Hana sẽ cho vào một cái chảo lớn 250ml nước nóng. (20g đường cát), 100ml dầu ăn. Sử dụng dầu ăn sẽ giúp bánh mềm và không bị khô cứng. Nếu cả nhà mình sử dụng bơ thì vỏ bánh sau khi để tủ lạnh nó sẽ bị khô lại. Mình sẽ đun ở lửa lớn cho tới khi hỗn hợp nước sôi bùng lên thì mình hạ lửa nhỏ lại và lập tức cho hết phần số bột lúc nãy mình rây vào. Cô bác anh chị và các bạn mình nhớ cho bột vào một lần, mình đừng có chia bột ra từ từ. Và sau đó mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp bột này lại khoảng 3 phút hoặc cho tới khi bột thành một khối và không dính chảo nữa là đạt, và mình sẽ tắt bếp. Bột sau khi khuấy xong thì mình sẽ cho bột ra ngoài tô và mình để vài phút cho bột nguội bớt, hoặc cho tới khi bột còn ấm tay là được. Hoặc là mình cũng có thể sử dụng máy đánh trứng, đánh khoảng 5 phút cho bột nguội bớt. Phần trứng cho vào bột, Hana sẽ sử dụng 4 cái trứng gà. Mỗi trứng khoảng 60g, tính luôn cả vỏ. Trứng này cô bác anh chị và các bạn mình nhớ để tủ lạnh cho tới lúc mình làm nha. Và mình sẽ đánh sơ trứng này cho tan ra và sau đó mình sẽ cho từ từ vào bột. Phần trứng này Hana sẽ chia ra làm 4 lần để mình cho vào. Mỗi lần cho vào, cô bác anh chị và các bạn mình sẽ khuấy đều cho hỗn hợp bột này thật hòa quyện với nhau, rồi mình mới tiếp tục cho trứng nữa. Tổng thời gian đánh trứng và bột mình chỉ cần vài phút. Hỗn hợp bột đạt khi mà mình múc lên thì nó rớt xuống thành từng mảng, không lỏng cũng không quá đặc, là bột đạt.
Để tạo hình bánh được dễ dàng thì Hana sẽ cho hỗn hợp bột này vào túi bắt kem. Phần đuôi Hana dùng để tạo hình thì Hana sẽ sử dụng đuôi 2D. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không có phần đuôi này, mình cũng có thể sử dụng bất kỳ loại đuôi nào mà mình có. Nhưng Hana thấy đuôi này thì bắt bánh sẽ đẹp hơn. Để bánh tròn đều và có vân đẹp thì cả nhà mình nhớ bắt bột thẳng đứng. Mình đừng có bắt nghiêng, mình bắt nghiêng như vậy khi ra bánh sẽ không được tròn. Mình sẽ đi từ vòng ngoài vào trong và mình sẽ đi một lần như vậy là 3 vòng. Cô bác, anh chị và các bạn mình cứ từ từ xoay như vậy, giáp vòng là được. Bột sau khi tạo hình xong, cả nhà mình nhớ để cho bột nghỉ khoảng 30 phút. Vì mình làm như vậy thì bánh sẽ không bị nứt mặt khi nướng. Trước 15 phút nướng bánh, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ mở lò trước khoảng 15 phút ở nhiệt độ 230 độ C. Cả nhà mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ 230 độ C khoảng 10 phút. Sau đó mình sẽ hạ lò xuống 170 độ C và mình nướng thêm 20 phút nữa, hoặc cho tới khi mặt bánh nâu vàng là được. Sau khi nướng đủ thời gian thì cả nhà mình đừng lấy bánh ra vội nha, vì mình lấy ra như vậy thì bánh sẽ mau bị xẹp. Cả nhà mình sẽ hé cửa lò và mình để thêm 10 phút nữa cho kết cấu bánh vững, lúc đó mình mới lấy ra. Đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi nướng. Bánh tròn đều, mặt bánh vàng vừa phải và ruột bánh rất là rỗng. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể để được vài ngày mà không sợ vỏ bị cứng lại. Với những gì Hana chia sẻ, nếu cô bác, anh chị và các bạn thích thì nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất là nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc.